Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà mình làm trứng vịt muối nè. Cách này thì đơn giản mà các bạn để bảo quản được cả năm luôn. Mình ăn dần từ từ vậy nè, không có hề bị hư gì hết. Một cái cách ngày xưa của ông bà là ngâm nước muối. Đơn giản mà nhanh gọn thì ai cũng có thể thực hiện ngay tại nhà. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 1 kg muối hột ha. Muối hột hay là muối hạt thì mình ngâm ở trong cái trứng vịt muối, nó sẽ có cái độ mặn ngon hơn là cái loại muối nhuyễn. Bên đây là rượu trắng. Rượu trắng thì một chút nữa mình sẽ rửa sơ qua trứng. Bột ngọt khoảng muỗng cà phê ha, không có cũng được, không sao. Nước thì mình dùng ở đây là 1,8 lít với 1 kg muối. Sẽ cho hết muỗng cà phê bột ngọt nè. Phần muối các bạn cũng cho vô luôn. 1 kg muối thì mình lường khoảng 4 chén. Rồi các bạn sẽ cho nước vô 1,8 lít. Thì các bạn lường bằng cái ca đó cho nó dễ, hoặc là lường bằng chén, mỗi một chén là 300 ml. Bắt lên trên bếp mình nấu nha. Nấu cho nó sôi bùng lên. Khi nước muối của mình nó sôi thì các bạn hạ lửa lại, mình để từ từ để cho nó tan hết cái lượng muối. Khi mà mình thấy muối nó tan hết rồi thì mình tắt bếp và mình chờ cho cái nước muối này nó nguội hoàn toàn nha. Trứng vịt thì mình chọn cái loại trứng to, làm nó sẽ cái lòng đỏ nó sẽ nhiều mình làm nó mới ngon. Các bạn sẽ rửa sơ để cho nó sạch hết cái chất dơ bám ở bên ngoài cái vỏ trứng nha. Thì mình ngâm nó không có bị hôi nước. Đây cũng là cái bước đầu tiên để bảo quản trứng được lâu Và nếu như thích video của mình thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh mình ha. Mình có thêm một cái kênh Alo Trà Vinh 2 về du lịch. Các bạn có thể xem thêm ủng hộ mình. Mình rửa xong rồi nè. Toàn bộ cái phần trứng vịt hôm nay mình làm là 40 trứng cho cái lượng công thức nước muối. Trứng nào trứng nấy nó to chà bá luôn. Trứng càng to thì cái lòng đỏ nó càng lớn. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái hỗn hợp. Mình sẽ lấy từng trứng các bạn lăn sơ qua rượu. Rượu này là rượu mạnh luôn nha. Giúp cho cái trứng của mình nó không có tanh. Và cái lòng đỏ nó sẽ thơm ngon hơn khi các bạn bảo quản nữa. Nó không có bị hư Đây là mình khử trùng cái vỏ trứng nè. Rửa sơ qua hết luôn, xong rồi cái mình để qua một bên. Nếu mà các bạn không có rửa rượu thì mình phải đem trứng mình phơi nắng ha, để cho cái vỏ trứng nó khô hoàn toàn thì mình ngâm vào nước muối mình bảo quản được mới lâu. Rửa qua hết như vậy, có rượu thì nó sẽ ngon hơn cho cái trứng của mình. Làm xong hết rồi thì để riêng qua một bên. Cái nước muối mà các bạn chờ cho nó nguội ha, rồi cái mình lọc nó qua cái rây để cho nó những cái lợn cợn hồi nãy mình sẽ lấy bỏ đi hết. Cái hũ thì phải sạch và khô ráo nha. Lần trước thì mình làm bằng cái hũ sành, có nhiều bạn không có cái hũ sành, cho nên hôm nay mình làm bằng hũ nhựa. Thì mình thấy hũ nào cũng được hết, bởi vì mình ngâm ở trong nước muối là nước muối nguội rồi, không có nóng, cho nên là mình thấy không ảnh hưởng gì đến chất lượng của trứng muối hết trơn nha. Cứ chất vô hết. Rồi cái mình sẽ múc cái nước muối này mình cho vô. Nước muối phải bảo đảm là nó nguội ha, chứ nó nóng là cái trứng của mình nó sẽ bị hư Nó nguội hết thì mình hãy múc cho vô. Cho vô thì các bạn cho nó ngập cái trứng luôn nha, trừ hao tại vì họ nó còn nổi lên nữa. Bên đây là mình có một cái hũ riêng nữa nè, và đè nó để cho nó ngập ở trong nước muối. Rồi đậy cái nắp nó lại. Mình làm mà được 2 hũ với 40 trứng. Làm xong hết rồi. Đây, cái phần trứng này thì các bạn làm xong, mình phải có thời gian mình chờ ha. Nếu mà thích cho nó mặn nhiều thì mình để 4 tầng. Còn nếu mà thích mặn vừa vừa ăn thì mình để 2 tầng thôi. Để càng lâu thì trứng nó có chất nhựa nó càng ngon. Quay trở lại cái phần trứng muối. Trứng này là mình để được 4 tầng các bạn nha.
Trong thời gian ngâm á, thì nó có bị cái nước nó đầy quá, nó hơi tràn á, cho nên nó là mình lấy nó ra cái vật nặng á, cái dĩa mình đổi nó lại cho nó nhẹ một chút, nó không có bị tràn nước. Cái trứng của mình rất là bự luôn ha. Khi mà rửa sạch cái nước muối nó cũng không có bị đục nữa. 4 tuần là mình thấy trứng rất là ngon rồi, nó chảy nhựa mật luôn rồi đó. Lấy ra thì các bạn rửa hết luôn. Và trứng ngâm ở trong nước muối này sẽ mình để tối đa được 2 tháng nha. Để ở trong nước muối thì 2 tháng. Còn khi mà các bạn vớt nó ra nè, mình rửa cho sạch xong rồi mình để cho nó ráo nước. Thì mình bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh, mình để ăn từ từ 1 năm luôn, trứng nó cũng không có bị hư đâu. Còn cái cách ngày xưa thì các bạn phải muối tro. Khi mà ngâm trứng xong mình dùng cái tro trấu lắp ở bên ngoài cái vỏ trứng một lớp. Mình sẽ lấy 2 cái trứng, mình đi luộc ha. Luộc thì các bạn luộc khoảng 10 phút là nó chín này. Phần còn lại này thì mình sẽ tách nó ra. Cái lòng đỏ nhìn đỏ ao mặn ngon nè ha. Nhìn cái lòng đỏ nó cũng lớn nữa. Đối với cái trứng mà các bạn muốn lòng đỏ nó đỏ ao, đỏ đậm luôn thì khi mà mình mua mình chọn cái lòng đỏ nó đỏ. Còn đây là mình chọn cái lòng đỏ nó vàng nè, cho nên là nhìn nó hơi vàng vàng nha. Đây là cái trứng thông thường mình hay dùng Còn cái trứng lòng đỏ thì các bạn mua mình phải nấu mới có được cái trứng lòng đỏ. Và cái trứng lòng đỏ nó cũng mắc hơn cái trứng lòng vàng này 5.000 một chục. Đây các bạn nhìn thấy hấp dẫn quá ha. 10 cái trứng lòng đỏ thì mình lấy ra để mình đi làm cái bánh trung thu. Quay trở lại cái trứng luộc hồi nãy nè. Luộc xong thì các bạn vớt nó lên. Luộc trong 10 phút là trứng của mình nó chín nè. Mình cắt nó ra ha. Trứng muối này khi mà luộc xong mình ăn với cháo trắng nè, hoặc là mình ăn cơm cũng ngon luôn Trứng muối dễ ăn lắm, mặn mặn, kết hợp với cháo thì nó hấp dẫn hơn so với cơm. Đây các bạn thấy ở bên trong nó chảy cái mật nhựa luôn nha. 4 tuần lễ là mình thấy cái trứng của mình nó ngon rồi. Còn nếu mà các bạn thích ăn mà nó cái mặn vừa vừa thôi thì mình để 2 tuần là nó ngon nha. Nếu mà ăn trứng muối thì các bạn ăn mặn vừa vừa thôi, nó sẽ tốt hơn ha. Còn làm bánh thì phải 4 tuần, trứng của mình nó mới ngon. Cái lòng đỏ nó sẽ đỏ nhiều và nó lên cái mật khi làm bánh nó sẽ ngon hơn. Qua đây thì mình đã chia sẻ đến các bạn cái cách mà mình bảo quản trứng, cũng như là cái cách mà mình ngâm trứng muối để ăn quanh năm. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng ha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.